Linh Cao Beauty Spa ra đời bằng tất cả tâm huyết, đam mê của Linh. Và đứa con tinh thần này khiến Linh nhận ra sứ mệnh linh hồn của mình cũng chính là làm đẹp cho người, cho đời. Thương hiệu này, không gian này được Linh nuôi dưỡng và chăm chút mỗi ngày, tỉ mỉ từng góc nhỏ, từng nhành hoa, từng lá cây xanh tốt. Mình mong muốn rằng bất cứ ai bước đến cũng cảm thấy như được trở về nhà, buông nhẹ, thả lỏng và tận hưởng sự chăm sóc, nâng niu bằng tất cả tình yêu thương, bằng kiến thức chuyên môn vững vàng, bằng sự thấu hiểu sâu sắc qua những cái chạm, những cái ôm, những ánh nhìn đầy trìu mến. Đây là nơi để mỗi người tìm về chính mình, tôn vinh vẻ đẹp riêng của mình, để từ đó mọi người không chỉ xinh đẹp hơn, rạng rỡ hơn mà còn được chuyển hóa tinh thần, chuyển hóa tình yêu và kích hoạt dòng năng lượng sáng rực từ bên trong. Linh Cao còn là nơi mỗi người có thể chia sẻ những trải nghiệm của mình một cách tự nhiên, không phân biệt, không phán xét, chỉ có yêu thương chân thành và sự tử tế. Chúng ta đều nhận ra bản thân là thứ quý giá nhất mà mình có được. Hãy tận hưởng việc quan tâm, chăm sóc chính mình trong sự thảnh thơi và an nhiên.